Hồi nhỏ chắc hẳn ai trong chúng ta cũng đã từng cầm cái xẻng, cái bay, hì hục đào một cái hố sau vườn với niềm tin ngây ngô rằng nếu cứ kiên trì thì chúng ta sẽ chui sang đâu đó, tận nước Mỹ hay là Cuba để chào hỏi bạn bè ở bên kia. Thế nhưng thực tế lại là một gáo nước lạnh tát thẳng vào mặt cái tham vọng to lớn ấy. Bạn cứ tưởng tượng trái đất của chúng ta giống như một quả táo khổng lồ, thì cái phần đất đá mà chúng ta đang dẫm chân lên hàng ngày gọi là lớp vỏ, thực chất chỉ mỏng manh như lớp vỏ của quả táo mà thôi. Nghe thì có vẻ oai phong lẫm liệt, nhưng so với đường kính hơn 12.000 cây số của hành tinh này, lớp vỏ chỉ chiếm một phần siêu nhỏ. Câu chuyện bắt đầu trở nên kịch tính ngay khi bạn đào được vài mét đất. Lúc này, bạn vẫn còn cảm thấy vui vẻ với những chú giun đất, những mạch nước ngầm mát lạnh hay đôi khi là vài mảnh gốm cổ. Nhưng hãy nhìn vào những kẻ khổng lồ trong giới đào bới để thấy chúng ta nhỏ bé đến nhường nào. Bạn có biết hố khoan sâu nhất mà con người từng tạo ra hay không? Đó là hố khoan Kola ở Nga, nó sâu tới hơn 12 cây số nhưng vẫn chưa nhằm nhỏ gì. Nó được gọi là lỗ khoan siêu sâu. Đây là một dự án nghiên cứu địa chất đầy tham vọng của Liên Xô, được bắt đầu vào năm 1970 tại bán đảo Kola, với mục tiêu là xuyên thủng lớp vỏ trái đất để tìm hiểu về cấu trúc lòng đất. Độ sâu kỷ lục là 12.262 m đã đạt được vào năm 1989. Và đây vẫn là lỗ khoan nhân tạo sâu nhất thế giới về mặt chiều dọc, thậm chí còn sâu hơn cả rãnh đại dương Mariana, rãnh sâu nhất trên hành tinh. Tuy nhiên, dự án này đã phải dừng lại bởi vì nhiệt độ ở độ sâu này lên tới 180 độ C, vượt xa dự kiến, khiến đá trở nên dẻo như nhựa đường và làm hỏng mọi mũi khoan có lúc bấy giờ. Nó để lại một biểu tượng về nỗ lực chinh phục những giới hạn vật lý khắc nghiệt của nhân loại. Nghe thì có vẻ kinh tởm đấy, nhưng thực ra nó mới chỉ là một vết mũi đốt trên da của một con voi. Ở độ sâu đó, các nhà khoa học đã phải bó tay vì nhiệt độ làm mọi thiết bị khoan hiện đại nhất thời bấy giờ đều phải mềm nhũn như sáp. Vậy nên, trước khi mơ về việc đào xuyên tâm, bạn phải chuẩn bị tinh thần rằng ngay từ những cây số đầu tiên, trái đất đã bắt đầu khe lửa để thử thách lòng kiên nhẫn của bạn rồi. Càng đi sâu xuống, cái cảm giác mát mẻ ban đầu sẽ biến mất hoàn toàn, thay vào đó là một sự ngột ngạt khó tả. Áp suất bắt đầu tăng lên, giống như có hàng chục chiếc xe tải đang đè nặng lên đôi vai của bạn rồi. Lớp vỏ trái đất không chỉ mềm, nó là những khối đá cứng như thép, và khi bạn vượt qua được cái ngưỡng mong manh này, bạn sẽ chính thức bước vào một thế giới mà ở đó, khái niệm rắn chắc bắt đầu bị lung lay dữ dội. Đó là lúc chúng ta chạm vào lớp phủ, phần thịt của trái đất. Khi bạn vừa thoát khỏi lớp vỏ đá cứng, chào mừng bạn đến với lớp phủ. Đây là một vùng không gian rộng lớn đến mức choáng ngợp, chiếm tới hơn 80% thể tích của cả hành tinh. Nhưng đừng lầm tưởng đây là một khối đá tĩnh lặng. Ở đây, mọi thứ giống như một nồi cháo đặc quánh đang sôi sục nhưng ở tốc độ cực kỳ chậm. Nhiệt độ lúc này đã vọt lên hàng ngàn độ C, khiến đá không còn giữ được hình dạng cứng mà trở nên dẻo quánh, giống như kẹo mạch nha hay nhựa đường nóng bỏng. Cái hay ho ở lớp phủ chính là sự chuyển động. Dù nhìn bằng mắt thường thì có vẻ nó đứng yên, nhưng thực tế những dòng đá dẻo này lại liên tục cuộn xoáy, tạo nên những dòng đối lưu khổng lồ. Chính nồi cháo này là thủ phạm đứng sau việc đẩy đưa các châu lục, khiến cho bản đồ thế giới của chúng ta thay đổi sau hàng triệu năm, và cũng là nơi khởi nguồn của những trận động đất hay những dòng nham thạch đỏ rực phun trào ra từ núi lửa. Khi bạn di chuyển trong lớp này, bạn sẽ thấy mình như đang bơi trong một biển lửa đặc sệt, nơi mà áp suất lớn đến mức nó có thể ép một viên than đá thành một viên kim cương lấp lánh chỉ trong nháy mắt. Đi hơn sâu nữa, dưới của lớp phủ thì mọi thứ càng trở nên điên rồ. Nhiệt độ lúc này đã có thể lên đến 3.700 độ C. Ở đây, bạn không còn thấy bất kỳ dấu hiệu nào của sự sống hay những gì thuộc về thế giới bề mặt. Chỉ có bóng tối, sức nóng khủng khiếp và một áp lực nghẹt thở. Thế nhưng đây mới chỉ là khúc dạo đầu của bản giao hưởng lửa. Bởi vì ngay dưới chân bạn lúc này là một ranh giới vô hình nhưng đầy quyền lực, dẫn lối vào trái tim thực sự của hành tinh. Đó là lõi trái đất. Nhưng lõi thì cũng có lõi ngoài và lõi trong. Lõi ngoài thì giống như bạn đang đứng trước một đại dương, nhưng thay vì nước xanh mát, đó là một biển sắt và niken nóng chảy rực hồng. Nhiệt độ ở đây không còn là nóng nữa mà phải gọi là hỏa ngục, với mức nhiệt từ 4.500 đến 5.500 độ C, tức là chẳng kém gì bề mặt của mặt trời là bao. Đây chính là nhà máy điện của trái đất. Chính nhờ sự luân chuyển không ngừng của biển kim loại lỏng này mà hành tinh của chúng ta có được từ trường, lá chắn vô hình bảo vệ chúng ta khỏi những cơn bão mặt trời độc hại. Nếu không có cái lõi nóng bỏng này, trái đất có lẽ đã trở thành một hành tinh chết chóc, khô khốc như sao hỏa từ rất lâu. Nhưng chuyến hành trình của chúng ta chưa dừng lại ở đó. Càng tiến sâu, áp suất lại một lần nữa làm nên điều kỳ diệu. Khi chạm đến lõi trong, bởi vì đã vượt qua được lõi ngoài, tâm điểm của toàn bộ hành tinh, bạn sẽ thấy một quả cầu sắt đặc khổng lồ. Đợi đã, tại sao lại là sắt đặc khi nhiệt độ ở đây còn cao hơn cả lõi ngoài, lên tới 6.000 độ C? Nghe có vẻ vô lý phải không nào?
Lẽ ra nó phải bốc hơi luôn chứ. Nhưng không, áp suất ở tâm trái đất lớn đến mức không tưởng. Nó ép các nguyên tử sắt lại chặt đến nỗi chúng không thể tan chảy ra được. Quả cầu sắt này chính là điểm dừng chân cuối cùng, là linh hồn của trái đất, là nơi mọi thứ dường như cô đặc lại trong sự tĩnh lặng đầy uy quyền. Ở tại tâm điểm này, một điều cực kỳ thú vị sẽ xảy ra với cơ thể bạn. Bạn sẽ hoàn toàn không trọng lượng, vì lúc này tất cả các vật chất của trái đất ở mọi hướng đều đang kéo bạn với một lực bằng nhau. Bạn sẽ lơ lửng ngay ở giữa lõi hành tinh như một phi hành gia đang ở ngoài vũ trụ. Đó là một cảm giác kỳ lạ khi xung quanh là hàng ngàn cây số kim loại nóng rực và áp suất có thể nghiền nát mọi thứ, nhưng bạn lại cảm thấy mình nhẹ bẫng như một sợi lông hồng. Bây giờ hãy gạt bỏ mọi rào cản vật lý sang một bên và giả sử chúng ta khoan được một cái lỗ xuyên thấu từ bên này sang bên kia trái đất, đồng thời hút sạch không khí ra để không bị nướng chín bởi ma sát. Nếu bạn nhảy vào cái hố đó, bạn sẽ trải qua một chuyến tàu lượn siêu tốc kinh dị nhất trong lịch sử nhân loại. Lúc vừa nhảy, bạn sẽ rơi tự do với tốc độ tăng dần đều nhờ trọng lực. Bạn lao đi nhanh đến mức, nếu có thể, nó sẽ xé toạc đi mọi thứ. Tốc độ của bạn sẽ đạt cực đại khi bạn đi ngang qua tâm trái đất, lên tới khoảng 29.000 km mỗi giờ. Nhưng có một điều cực kỳ oái oăm, ngay khi bạn vừa bước qua vạch đích là tâm trái đất để tiến sang phía bên kia, trọng lực bắt đầu phản chủ. Thay vì kéo bạn đi tiếp, nó lại bắt đầu kéo bạn ngược về phía tâm. Bạn sẽ giống như một quả bóng được tung lên cao, càng lên gần mặt đất phía bên kia, ví dụ là ngoài khơi Nam Mỹ nơi bạn xuất phát từ Việt Nam, thì tốc độ của bạn sẽ càng giảm dần. Nếu tính toán chính xác, toàn bộ chuyến đi xuyên hành tinh này chỉ mất 42 phút. Tuy nhiên nếu không có ai ở đầu bên kia tóm lấy bạn và kéo lên nhanh chóng, thì bạn sẽ bị trọng lực kéo rơi ngược trở lại hố. Và cứ thế, bạn sẽ đưa qua đưa lại giữa hai đầu trái đất, giống như một con lắc vĩnh cửu cho đến ngày tận thế. Chưa hết, cuộc chơi này còn có một kẻ phá bĩnh, nó mang tên là lực Coriolis. Vì trái đất luôn quay tròn nên khi bạn rơi xuống, bạn không rơi thẳng tuột. Cái lỗ của bạn sẽ di chuyển vòng quanh hành tinh và kết quả là bạn sẽ liên tục bị đập vào thành hố với tốc độ kinh hồn trước khi kịp nhìn thấy cái lõi trái đất nó tròn hay méo. Thế nên, việc đào một đường hầm thẳng băng qua tâm trái đất thực ra là một bài toán học và vật lý cực kỳ đau đầu chứ chẳng chơi một chút nào. Vậy thì thực sự trong tương lai con người có thể đào được không? Câu trả lời ngắn gọn là chúng ta vẫn còn quá yếu ớt trước sức mạnh của thiên nhiên. Điều đầu tiên là vật liệu. Cho đến tận năm 2026 này, con người vẫn chưa tìm ra loại hợp kim nào có thể chịu được sức nóng 6.000 độ C và áp suất hàng triệu atmosphere ở lõi trái đất. Mọi mũi khoan hiện nay chỉ cần chạm đến lớp phủ thôi là đã biến thành bún hết. Thứ hai, hãy tưởng tượng cái hố của bạn giống như một vết thương trên da. Trái đất là một thực thể sống động và ở áp suất cực cao, đá dẻo và kim loại lỏng sẽ có xu hướng lấp đầy khoảng trống. Chỉ cần bạn vừa khoan xong một đoạn, áp suất khổng lồ xung quanh sẽ ép cái hố sụp đổ ngay lập tức. Đó là chưa kể đến việc bạn lỡ tay chọc thủng vào một túi magma hay kim loại lỏng dưới áp suất cao. Nó sẽ phun trào ngược lên như một cái lon nước bị lắc mạnh rồi bật nắp, biến cái hố khoan của bạn thành một ngọn núi lửa nhân tạo hủy diệt cả một vùng. Cuối cùng, nhìn lại toàn bộ hành trình, chúng ta mới thấy trái đất thực sự là một cỗ máy kỳ diệu và tinh vi đến nhường nào. Mỗi lớp, mỗi tầng đều đóng một vai trò quan trọng để giữ cho sự sống trên bề mặt được yên bình. Việc chúng ta không thể đào xuyên qua nó có lẽ lại là một điều may mắn, vì nó giữ cho trái tim của hành tinh được nguyên vẹn để nó tiếp tục quay, tiếp tục tạo ra từ trường và sưởi ấm thế giới này. Chúng ta có thể chưa bao giờ chạm tay được vào lõi sắt đặc ấy, nhưng chỉ cần hiểu về nó, chúng ta đã thấy mình là một phần của câu chuyện vĩ đại hơn rất nhiều rồi, phải không nào? Và nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.